Xin chào các bạn, hôm nay là thứ Bảy 4 tây tháng 11, 2023. Gia đình bé Ú có mặt tại South West Houston, trên đường Westheimer, 12230 Westheimer Road. Tại vì hôm nay là ngày khai trương của Gen Korean BBQ House, nhà hàng đại hàng thịt nướng. Thì họ có khuyến mãi hôm nay là 100 người đầu tiên sẽ được ăn miễn phí, cho nên 3 giờ tụi này đã đến xếp hàng rồi, trong khi 6 giờ họ mới mở lận. Thì cũng rất may mình là người thứ 75 xếp hàng đó, lúc mà tới 3 giờ có 75 người đứng trước mình. Và họ cũng rất là tốt, tại vì họ không tính trẻ em và bà ngoại, cho nên được dư thêm 3 người vô nữa nếu ai đến sau. Hello my friends, today is Saturday, November 4th, 2023. We are here in Southwest Houston, attending the grand opening of Gen Korean BBQ House. They have the special today where the first 100 customer can eat for free. Luckily, they don't count our kids and grandma, so more people can enjoy the free deal. All right, thank you. Mình thấy khu này cũng sẽ có rất là nhiều tiệm mở, 99 Ranch, Paris Baguette, Lady M, The Alley, Thai Kitchen, Swirl Crepe. Thì sau này tụi này thấy chỗ này cũng phát triển dữ à. We see a lot of places are going to open soon, like 99 Ranch, Paris Baguette, and Lady M, and the Thai kitchen here. So it's gonna be a happening place. Đây họ cho mình vé đi vào ăn nè, một lát khỏi trả tiền. So they're handing out the tickets so we can eat for free. And wow, red carpet, họ làm thảm đỏ nè, trải ra để khai trương. Wow, bao nhiêu người mẫu đến làm việc kìa. So many models coming in to work. Khi đợi chờ 3 tiếng rốt cuộc mình cũng được vào cửa đi ăn rồi. So after waiting 3 hours, we finally get a chance to go in to eat. Look at more models. Mấy người mẫu nữa kìa, mở cửa cho mình sướng ghê chưa. Wow, how exciting! Oh my gosh, this is our first time. For 80. For 5. Ah, the raffles. You're so pretty. Right now for dinner, so the menu right over here. You can order another for when you order. You can only order 4 items at the one time. Okay. The time limit will be 2 hours. Time limit is 2 hours. Yeah, it's free, but free, not free. Yeah. So, all the dinner items, 4 items at a time. Yeah. And then we just order from you or from... You have to wait the server. Oh, okay, we have a server. Okay. 2 hours limit. How we know how to eat? How we know how to do it? Barbecue house before? No, only Bond Barbecue. Only the what? Bond Barbecue? The bar? Yeah. Oh yeah, so here it's kind of similar, but you don't have to go grab your own food. I know, we don't have a buffet bar. Yay! No, you cannot put your hand on there. No. Ở đây ăn thoải mái, bữa trưa là 19 đồng 95, bữa tối là 30 đồng 95 cho một người. Bây giờ mình ăn được bữa tối.
So it's all you can eat, $20 for lunch and $31 for dinner. So we're having the dinner menu right now. Thì mình muốn kêu cái gì kêu, họ giới hạn mình 4 món một lần. Nhưng mà mình cứ kêu hoài cũng không vấn đề. So we can call whatever we want on the menu, but there's a limit of 4 items at a time. But there's no limit on how many times you do it. Bữa tối thì cái menu nó nhiều món hơn. There's more items on the dinner menu than the lunch. Họ cũng có rượu đỏ, rượu trắng, soju. They have red wine, white wine, soju, flavor soju, bottle soju. Họ cũng có rượu sake, beer. They also have beer, sake, and many more drinks. Nhiều loại nước khác nhau. Vì buffet không có bao mấy cái nước này, mình phải trả thêm tiền. So the buffet doesn't include these drinks. You have to pay in addition. Maybe we can start cutting the beef. Let me cook up the scissors a little bit. Khoai lang tây miễn này lắm. Grandma loves these mashed potato dish. Okay. All right, here goes. Dip in the sauce. Oh, sauce. Eat your rice with it. Now look, that head that he didn't want. I had to suffer. Ba khổ quá hả? Phải ăn cái đầu của con tôm hả? Món mực chiên giòn này rất là ngon. Gia đình mình rất là thích, nhất là bé Ú đó. This fried calamari dish is very good. We love this dish, especially little one. Món gà chiên, popcorn, cay, giòn, ăn cũng ngon. The fried popcorn chicken, pretty good. Cay mặn. Canh miso đậu hũ nó hơi cay đối
ăn được thôi. Bánh tráng miệng đại Hàn có nhân đậu đỏ. Korean dessert cake with red beans on the inside. Good, huh? Oh, that's so cool. That's great. Thank you. We'll leave buckets up there. So how's your experience? You love it back? Very good. 9.5. 9.9. Huh? Chili beef. How about you? Oh, I think it's a 9.99999 for the experience. You? Wow, it's like a beignet with beans. And now, oh, that sucks up the smoke. Sucks it up. Like if we were to smoke a cigar, it would take all the cigar smoke. Một ngày khai trương rất bận rộn và náo nhiệt. Họ làm rất hay. Mình rất thích trải nghiệm hôm nay. Hy vọng cả nhà cũng thích chế tuổi này. So it's been a wonderful experience. It's a busy day for the employees, but everyone is very good at what they do and we really enjoy our first time here. So we hope you enjoy it with us as well. Oh wow. Wow, mấy người mẫu tiễn đưa mình về kìa, đã dễ sợ luôn. Wow, bên đây còn người đợi vô ăn nữa nè. So, what a end to the night. So many models waving us goodbye and there's still a long line of people waiting to get in to eat. So we hope they will continue success. Hy vọng họ sẽ được thành công trong cuộc làm ăn. Yes. Đi chơi vui không bà ngoại? Vui ha. My baby! He's only 8 months old. He even cried. I can walk. He even cried like a baby. I can walk. Until next time. Bye bye. Xin chào, cảm ơn cả nhà. Xem và ủng hộ.